Hello, xin chào tất cả mọi người. Chào mừng mọi người đã quay trở lại với kênh YouTube của Mohamed nha. Hôm nay Bo sẽ hướng dẫn cho mọi người cách móc một bé nấm đội mũ Pikachu như vậy nha. Mọi người sẽ chuẩn bị cho mình 3 màu len nha. Màu đen, màu trắng và màu vàng. Kim móc mình sử dụng kim móc 2.5mm, kéo cắt len, kim khâu len, kim đánh dấu, một cặp mắc 4mm, một cặp mắc 5mm và một ít bông gòn bi để mình nhồi thú nha. Và bây giờ mình sẽ vào hướng dẫn chi tiết nha. Mình sẽ sử dụng len màu vàng để làm phần mũ nha. Đầu tiên mọi người sẽ tạo cho mình một cái vòng tròn ma thuật. Móc lên một mũi móc xích. Móc vào cái vòng tròn này 6 mũi móc đơn nha. Một, mọi người có thể đánh dấu là cái mũi đầu tiên này cho dễ thấy nha. 2, 3, 4, 5, 6. Sau đó mình sẽ kéo khít cái vòng tròn này lại nha. Trượt mũi vào cái chân mũi đầu tiên mà nãy mình đánh dấu á. Kéo len qua hàng số 2 lên một mũi móc xích. Hàng số 2 thì mình sẽ móc là 6V. Mũi V sẽ là 2 mũi móc đơn chung chân nha. Một nè, đánh dấu lại, móc thêm một mũi móc đơn vào cùng chân móc. Như vậy mình được một mũi V. Chân móc tiếp theo 2 mũi móc đơn chung chân. Chân móc tiếp theo 2 mũi móc đơn chung chân. Chân móc tiếp theo 2 mũi móc đơn chung chân. Chân móc tiếp theo 2 mũi móc đơn chung chân. Và chân móc cuối cùng 2 mũi móc đơn chung chân. Sau khi móc xong hàng số 2 thì mình sẽ có 12 mũi móc đơn nha. Trượt mũi vào chân mũi đầu tiên. Qua hàng số 3 lên một mũi móc xích. Hàng số 3 thì mình sẽ móc là 1X 1V nha. Của mình nó bị vướng rồi mọi người, mình dính một cục luôn rồi. Hàng số 3 thì mình sẽ móc là 1X 1V nha. Một nè, đánh dấu lại. Chân móc tiếp theo 2 mũi móc đơn chung chân. Chân móc tiếp theo 1 mũi móc đơn. Chân móc tiếp theo 2 mũi móc đơn chung chân. Chân móc tiếp theo 1 mũi móc đơn. Chân móc tiếp theo 2 mũi móc đơn chung chân. Mọi người cứ móc như vậy cho đến cuối hàng nha. Sau khi móc đến cuối hàng thì mình sẽ có 18 mũi móc đơn nha. Trượt mũi vào chân mũi đầu tiên. Qua hàng số 4 lên một mũi móc xích. Hàng số 4 thì mình sẽ móc là 2X 1V. Nhưng mình sẽ tản mũi ra, mình sẽ móc là 1X 1V 1X nha. Một nè, đánh dấu lại. Chân móc tiếp theo 2 mũi móc đơn chung chân. Chân móc tiếp theo 1 mũi móc đơn. Chân móc tiếp theo 1 mũi móc đơn. Chân móc tiếp theo 2 mũi móc đơn chung chân. Chân móc tiếp theo 1 mũi móc đơn. Chân móc tiếp theo 1 mũi móc đơn. Chân móc tiếp theo 2 mũi móc đơn chung chân. Chân móc tiếp theo 1 mũi móc đơn. Mọi người cứ móc như vậy cho đến cuối hàng nha. Sau khi móc đến cuối hàng thì mình sẽ có 24 mũi móc đơn nha. Trượt mũi vào chân móc đầu tiên.
Qua hàng số 5 lên một mũi móc xích. Hàng số 5 và hàng số 6 mỗi chân móc sẽ là một mũi móc đơn. Tổng cũng sẽ có 24 mũi móc đơn cho mỗi hàng nha. 1 nè, đánh dấu lại. 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Mọi người cứ móc như vậy cho đến cuối hàng số 6 nha. Sau khi móc đến cuối hàng thì mình cũng trượt mũi vào chân mũi đầu tiên nha. Qua hàng số 7 lên một mũi móc xích. Hàng số 7 thì mình sẽ móc là 3x1v, nhưng mình sẽ móc vào cái cạnh ngoài của nó thôi nha. Một, đánh dấu lại. 2 3 1v. Mũi V sẽ là 2 mũi móc đơn chung chân nha. 1 2 3 1v. Mọi người cứ móc như vậy cho đến cuối hàng số 7 nha. Sau khi móc đến cuối hàng thì mình sẽ có 30 mũi móc đơn nha. Trượt mũi vào chân mũi đầu tiên. Qua hàng số 8 lên một mũi móc xích. Hàng số 8 thì mình sẽ móc là 4x1v, nhưng mình sẽ tản mũi ra, mình sẽ móc là 2x1v 2x nha. 1 nè, đánh dấu lại. 2 1v. 1 2 1 2 1v. 1 2 1 2 1v. 1 2. Mọi người cứ móc như vậy cho đến cuối hàng số 8 nha. Sau khi móc đến cuối hàng thì mình sẽ có 36 mũi móc đơn nha. Trượt mũi vào chân mũi đầu tiên. Kéo len ra cắt len luôn nha. Mình sẽ đâm kim từ phía dưới của cái mũi đầu tiên nè, đâm lên trên, sau đó kéo cái len qua, rồi dùng kim khâu để mình giấu sợi vào các mũi móc nha. Như vậy là mình đã xong cái phần mũ rồi nha. Mình sẽ dùng len màu trắng để móc cái phần thân nha. Mọi người sẽ đưa len vào cái hàng số 6 nè. Hồi nãy mình móc cạnh ngoài thì bây giờ mình sẽ móc vào cái cạnh trong của cái hàng số 6 nha. Mình sẽ đâm kim qua, kéo cái sợi len màu trắng này qua, móc lên một mũi móc xích, móc vào cái chân móc mình vừa lên mũi móc xích một mũi móc đơn, đánh dấu lại cái mũi đầu tiên. Sau đó mình rút cái sợi len thừa này vô nha, cho nó chặt chặt lại, cho nó siết cái mũi bính của mình lại nè. Ở hàng số 9 này thì mọi người sẽ móc mỗi chân móc là một mũi móc đơn nha. 2 3 4. Mọi người kẹp luôn cái sợi thừa vào nha.
5 6. Mọi người móc khoảng 5-6 mũi là được rồi nha. Mình bỏ cái sợi thừa vào phía trong. 7 8 9 10. Mọi người cứ móc như vậy cho đến cuối hàng luôn nha. Sau khi móc đến cuối hàng thì mình cũng sẽ có 24 mũi móc đơn nha. Trượt mũi vào chân mũi đầu tiên. Qua hàng số 10 lên một mũi móc xích. Hàng số 10 và hàng số 11 mỗi chân móc sẽ là một mũi móc đơn nha. Tổng cũng sẽ có 24 mũi móc đơn cho mỗi hàng nha. 1 nè, đánh dấu lại. 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Mọi người cứ móc như vậy cho đến cuối hàng số 11 nha. Sau khi móc đến cuối hàng thì mình cũng trượt mũi vào chân mũi đầu tiên nha. Qua hàng số 12 lên một mũi móc xích. Hàng số 12 7 chân móc đầu tiên, mỗi chân móc một mũi móc đơn. 1, đánh dấu lại. 2 3 4 5 6 7. Chân móc tiếp theo mình sẽ móc một mũi hạt bắp vào đây nha. Đầu tiên mọi người sẽ lấy len, đâm kim xuống, kéo len lên, kéo len qua hai vòng dây trên kim. Lấy len, đâm kim xuống, kéo len lên, kéo len qua hai vòng dây trên kim. Lấy len, đâm kim xuống, kéo len lên, kéo len qua hai vòng dây trên kim. Lấy len, đâm kim xuống, kéo len lên, kéo len qua hai vòng dây trên kim. Như vậy là mình sẽ có 5 cái vòng dây trên kim như vậy nha. Mọi người sẽ kéo len qua hết 5 cái vòng dây này luôn. Mình được một mũi hạt bắp để làm phần tay. 8 chân móc tiếp theo, mỗi chân móc một mũi móc đơn. Một, 2 3 4 5 6 7 8. Chân móc tiếp theo mình sẽ móc một mũi hạt bắp nha. Mình sẽ móc vào đây nha. Đầu tiên mọi người cũng lấy len, đâm kim xuống, kéo len lên, kéo len qua hai vòng dây trên kim. Lấy len, đâm kim xuống, kéo len lên, kéo len qua hai vòng dây trên kim. Lấy len, đâm kim xuống, kéo len lên, kéo len qua hai vòng dây trên kim. Lấy len, đâm kim xuống, kéo len lên, kéo len qua hai vòng dây trên kim. Như vậy thì mình sẽ có 5 cái vòng dây trên kim nha. Mình kéo len qua hết luôn. Mình được mũi hạt bắp thứ hai. Các chân móc còn lại mỗi chân móc sẽ là một mũi móc đơn nha. Một, 2 3 4 5 6 7. Trượt mũi vào chân mũi đầu tiên để kết thúc hàng nha.
Qua hàng số 13 lên một mũi móc xích. Hàng số 13 và hàng số 14 mỗi chân móc sẽ là một mũi móc đơn. Tổng cũng sẽ có 24 mũi móc đơn cho mỗi hàng nha. 1, đánh dấu lại. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mọi người cứ móc như vậy cho đến cuối hàng số 14 nha. Sau khi móc đến cuối hàng thì mình cũng trượt mũi vào chân mũi đầu tiên nha. Qua hàng số 15 lên một mũi móc xích. Hàng số 15 9 chân móc đầu tiên, mỗi chân móc một mũi móc đơn. 1, đánh dấu lại nha. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Chân móc tiếp theo mình sẽ móc một mũi hạt bắp nha. Đầu tiên mọi người sẽ lấy len, đâm kim xuống, kéo len lên, kéo len qua 2 vòng dây trên kim, lấy len, đâm kim xuống, kéo len lên, kéo len qua 2 vòng dây trên kim, lấy len, đâm kim xuống, kéo len lên, kéo len qua 2 vòng dây trên kim, lấy len, đâm kim xuống, kéo len lên, kéo len qua 2 vòng dây trên kim. Như vậy thì mình sẽ có 5 cái vòng dây trên kim nha. Mình kéo len qua hết luôn. Mình được một mũi hạt bắp. 5 chân móc tiếp theo, mỗi chân móc một mũi móc đơn. 1, 2, 3, 4, 5. Chân móc tiếp theo mình sẽ móc một mũi hạt bắp tương tự như vậy luôn nha. Mình sẽ lấy len 4 lần. 1, 2, 3, 4. Mình cũng sẽ có 5 cái vòng dây trên kim như vậy nha. Mình kéo len qua hết luôn. Mình được một mũi hạt bắp. Các chân móc còn lại mỗi chân móc một mũi móc đơn nha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sau đó trượt mũi vào chân mũi đầu tiên. Qua hàng số 16 lên một mũi móc xích. Hàng số 16 thì mình sẽ móc là 12A, 12 cái mũi giảm. Mũi giảm thì mình sẽ móc vào cái cạnh ngoài của nó thôi nha. Đây là cái mũi móc của mình nè, mũi móc của mình có 2 cạnh nè. Thì bây giờ mình sẽ móc vào cái cạnh phía ngoài này thôi nha. Đâm kim từ phía dưới lên nè, vòng xuống, đâm lên cái mũi bên cạnh, kéo len qua 2 cái vòng dây của cái cạnh móc á, cái cạnh cái mũi móc á. Sau đó kéo len qua một lần nữa, mình được một mũi giảm. Đánh dấu là cái mũi đầu tiên này nha. Hai, 3,
4, 5. Ở đây mình còn một mũi nha, mọi người nhớ để ý để không có bỏ sót mũi nha. 6. Mọi người cứ móc như vậy cho đến cuối hàng nha. Sau khi móc đến cuối hàng thì mình sẽ còn 12 mũi móc đơn nha, trượt mũi vào chân mũi đầu tiên. Lên một mũi móc xích. Mình tiến hành nhồi gòn nha. Sau khi nhồi gòn xong thì mình sẽ móc cái hàng cuối cùng nha, hàng số 17. Hàng số 17 thì mình sẽ móc là 6A. 6 cái mũi giảm nha, mình cũng móc vào cái cạnh ngoài của nó thôi nha. 1, đánh dấu lại cái mũi đầu tiên. 2, 3, 4, 5 và mũi cuối cùng. 6. Sau đó mình sẽ trượt mũi vào cái chân mũi đầu tiên để kết thúc hàng luôn nha. Mời kéo len ra chừa một đoạn dài dài để tí nữa mình khâu nha. Mình sẽ dùng kim khâu để khâu cái vòng tròn này lại nha. Mọi người sẽ khâu vào cạnh ngoài của nó thôi nha. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sau đó mình sẽ kéo khít cái vòng tròn này lại, đâm kim xuống, đâm qua cái mũi bên cạnh, sau đó đâm xuống cái mũi bên cạnh nè, giấu len luôn, sau đó mình cắt đi. Như vậy là mình đã móc xong cái phần thân này nha. Bây giờ mình sẽ hướng dẫn cho mọi người gắn mắt nha. Mắt thì mình sẽ gắn giữa hàng 11 và 12. Đây là hàng số 9 nè. 10, 11, 12. Giữa hàng 11 và 12 sẽ là hàng này nha. Mình sẽ gắn vào đây một con nè. Hai mắt sẽ cách nhau 4 cái mũi móc, 1, 2, 3, 4. Gắn ở đây. Như vậy mình sẽ gắn hai mắt vào vị trí này và này nha. Đây là sau khi mình gắn mắt xong nha. Mình sẽ dùng len màu đen để làm phần một. Mình sẽ dùng len màu đen để làm phần tay nha. Đầu tiên mọi người sẽ tạo cho mình một cái vòng tròn mã thuật. Sau đó móc lên một mũi móc xích. Móc vào cái vòng tròn này 3 mũi móc đơn nha. 1, 2, 3. Sau đó kéo khít cái vòng tròn này lại nha. Trượt mũi vào chân mũi đầu tiên. Mọi người khó thấy quá thì mình đánh dấu là cái mũi đầu tiên nha. Kéo lên qua hàng số 2 lên một mũi móc xích. Hàng số 2 thì mình sẽ móc là 3V, mỗi chân móc sẽ là 2 mũi móc đơn chung chân. Chân móc đầu tiên nè.
cái chân móc mà mình vừa lên mũi móc xích, đâm kim vào một mũi móc đơn, đánh dấu lại nha, tại vì nó màu đen nên khó thấy á. Móc thêm một mũi móc đơn vào cùng chân móc đó nữa. Chân móc tiếp theo 2 mũi móc đơn chung chân, chân móc cuối cùng 2 mũi móc đơn chung chân. Sau đó mình sẽ đổi qua len màu vàng nha, kéo cái len này ra, sử dụng len màu vàng để móc tiếp. Mọi người sẽ đâm kim vào cái cạnh của cái mũi móc và cái phần chân móc ở phía dưới này nè, kéo len qua, trượt mũi vào chân móc đầu tiên, qua hàng số 3 lên một mũi móc xích. Bây giờ mình sẽ rút cái sợi dây màu đen này xuống nha. Đó, siết luôn cái sợi màu vàng này nữa, cắt bớt cái sợi màu đen này đi. Sau đó lộn nó lại, lộn nó ra nha. Hàng số 3 và hàng số 4 mình sẽ móc mỗi chân móc là một mũi móc đơn nha. Mình sẽ kẹp luôn cái sợi thừa vào để mình móc nha. Một, hai, ba, bốn, năm và chân mũi cuối cùng 6, trượt mũi vào chân mũi đầu tiên. Lúc nãy mình quên đánh dấu á, mọi người nhớ đánh dấu lại nha. Qua hàng số 4 lên một mũi móc xích. Hàng số 4 mình cũng móc mỗi chân móc một mũi móc đơn. 1, đánh dấu lại, 2, 3. Mọi người móc cho đến cuối hàng nha. Móc đến cuối hàng thì mình cũng trượt mũi vào chân mũi đầu tiên nha. Qua hàng số 5 lên một mũi móc xích. Hàng số 5 thì mình sẽ móc là 1x 1a. Đầu tiên là một mũi móc đơn nè, đánh dấu lại, chân móc tiếp theo là mũi A, tiếp tục một mũi đơn. Mình sẽ kéo cái này lên để cho nó dễ nằm xuống đây nha. Một mũi giảm, trượt mũi vào chân mũi đầu tiên,
kéo len ra, chừa một đoạn dài để chút nữa mình khâu nha. Mọi người sẽ làm cho mình thêm một cái giống như vậy nữa nha. Sau khi móc xong hai cái tay thì bây giờ mình sẽ khâu nó vào nha. Mình sẽ khâu tay ở hàng số 2 và hàng số 3 nha. Mọi người sẽ khâu cái vòng tròn nha, khâu kiểu vòng tròn xung quanh như vậy nè. Và bên đây mình cũng khâu tương tự luôn nha. Mình sẽ tách một sợi len ra để mình thêu miệng nha. Mọi người sẽ đâm kim từ phía sau lên nè, mình sẽ canh ở giữa giữa nha. Chừa một đoạn để tí nữa mình giấu sợi nha. Mọi người sẽ đâm ngang qua hai ô nè. Đó, mình đâm xuống phía dưới này. Vòng cái kim vào cái len nè. Mình làm nhẹ nhàng thôi nha, đừng siết chặt quá là nó sẽ bị thành cái hình tam giác á. Rồi, như vậy là mình được một bên nè. Mình sẽ đâm kim lại vị trí đó nữa. Đó, đâm qua bên đây. Mình sẽ chỉnh cái này lại một chút nha. Sau đó mình đâm lại cái vị trí lúc đầu nè, đâm xuống phía dưới. Vòng cái len vào đây. Đó. Như vậy thì là mình đã xong cái miệng rồi nha. Mình sẽ đâm kim vào, sau đó giấu len đi. Rồi, như vậy là mình đã xong cái phần miệng rồi nha. Tiếp đến mình sẽ gắn mắt vào nha. Phần mắt thì mình sẽ canh nó tương đối rồi mình gắn vào nha. Đây mình sẽ canh ở khoảng giữa giữa như vậy nha. Bên đây mình cũng canh tương tự luôn. Gắn mắt xong thì bây giờ mình sẽ đánh thêm cho em Pikachu này một ít má hồng nha. Mình sẽ đánh ở dưới mắt nè. Đánh má hồng cho em Pikachu xong thì mình cũng đánh má hồng cho bé nấm luôn nha. Mình sẽ đánh ở dưới đây và đây nha. Như vậy là mình đã hoàn thành xong một bé nấm đội mũ Pikachu rồi nha. Và video của mình cũng xin kết thúc tại đây nha. Nếu mọi người thấy hay hãy cho mình xin một like, một share và một subscribe nha. Hẹn gặp lại mọi người ở các video tiếp theo nha. Bye bye mọi người.